Xin chào mọi người, mình là Lanh và như thường lệ đây là bản tin Lab News. Vậy là vào năm 2023, iPhone 15 Pro Max và Galaxy S23 Ultra là hai chiếc điện thoại thông minh tốt nhất mà tiền có thể mua được. Nhưng theo ý kiến của mình, S23 Ultra là chiếc máy tốt hơn và dưới đây là 6 lý do tại sao mình lại nói như vậy. Apple cuối cùng đã quyết định tham gia vào cuộc chạy đua về ống kính zoom tiềm vọng và vì Apple đã trễ hơn 4 năm so với các đối thủ, bạn có thể mong đợi rằng ít nhất họ sẽ đảm bảo tương tự như những gì đối thủ đang làm nếu không có thể làm tốt hơn. Nhưng điều đó lại không xảy ra. Trong khi Samsung đang cung cấp camera tiềm vọng 10x, Apple quyết định chỉ chọn 5x cho iPhone 15 Pro Max. Vì vậy, trong phần zoom, S23 Ultra vẫn dẫn đầu trong cuộc đua này. Và vì giờ đây, iPhone 15 Pro Max đã có camera zoom tiềm vọng 5x, Apple lại quyết định bỏ camera tele 3x được người dùng của họ yêu thích. Thay vào đó, họ sẽ sử dụng tính năng cắt ảnh cảm biến để đạt được zoom 3x, mà theo cách này thì nó sẽ không cung cấp được chất lượng tương tự như camera tele riêng biệt. Điều tồi tệ hơn là giữa 1x và 5x, giờ đây đều là zoom kỹ thuật số. Bạn chỉ có thể zoom chất lượng đầy đủ ở 1x và 5x. Điều đó là một điều khó chịu vì những người đã sử dụng camera zoom tiềm vọng trước đây đều biết rằng 3x thực sự hữu ích hơn 5x hoặc thậm chí là 10x. Samsung đã mắc phải sai lầm tương tự với S20 Ultra, nhưng sau đó họ đã sửa chữa nó với các dòng điện thoại Ultra sau bằng cách cung cấp hai camera tele, một là ở 3x và một là ở 10x. Vì vậy, những người đang tìm kiếm ảnh 3x đẹp hoặc ảnh chân dung sẽ thất vọng với iPhone 15 Pro Max. Đáng chú ý, Apple cũng đang tuyên bố sai lầm rằng iPhone 15 Pro Max hiện đã có 7 ống kính tiêu cự, nhưng thực chất chỉ là một dạng zoom kỹ thuật số hoặc cắt ảnh cảm biến, chúng không phải là ống kính tiêu cự phần cứng thực sự. Điều này làm cho việc quảng cáo sai lầm của họ trở nên khá là kỳ quái đối với một công ty lớn như Apple. iPhone 15 Pro Max có khả năng xử lý các ứng dụng và trò chơi như một chiếc máy tính thu nhỏ, tuy nhiên nó thiếu chức năng để thực sự chạy chúng. Nếu iPhone 15 Pro Max có deck, người dùng có thể tận dụng hoàn toàn sức mạnh của điện thoại, bạn có thể sử dụng nó giống như một chiếc máy tính thu nhỏ, cho dù bạn đang tham gia cuộc họp làm việc, dành thời gian giải trí chơi game hoặc sáng tạo với các dự án của bạn. Nếu bạn muốn, bạn có thể sử dụng chiếc điện thoại của mình để làm những việc đó khi nó hỗ trợ deck, nhưng vấn đề là nó không có deck hoặc một chức năng tương tự nào như vậy. Điều thú vị là iPhone 15 Pro Max hiện có khả năng chạy các phiên bản đầy đủ của trò chơi console. Điều này rất quan trọng, vì vậy đến lúc chúng ta nên đưa ra một giải pháp tương tự như deck cho iPhone để tận dụng hoàn toàn sức mạnh này. Thử nghĩ chúng ta chỉ cần một chiếc iPhone 15 Pro Max mà có thể trải nghiệm các tựa game như là Resident Evil hay là Assassin's Creed như một chiếc máy tính thì còn gì bằng. Mình mong là sắp tới chúng ta sẽ có tính năng tương tự như vậy. S23 Ultra hỗ trợ tính năng đa nhiệm thực sự cạnh nhau mà iPhone 15 Pro Max không có. Hơn nữa, bạn có thể mở ứng dụng trong cửa sổ pop-up riêng biệt. Kết hợp với S Pen, S23 Ultra sẽ là chiếc điện thoại tốt nhất trong công việc và sáng tạo. Điện thoại Samsung chạy trên hệ điều hành Android luôn được biết đến là nền tảng cho những người dùng thích tùy chỉnh và cá nhân hóa thiết bị của họ. Bạn có thể thay đổi mọi thứ theo ý thích của bạn, có vô số tùy chọn để thực hiện điều này. Mặc dù Apple đang từ từ bắt kịp với các phiên bản iOS gần đây, nhưng vẫn chưa đạt được điều mà Android có thể làm với tính tùy chỉnh. Mình sẽ không nói rằng iPhone 15 Pro Max là chiếc điện thoại không tốt, thực tế nó là một chiếc điện thoại rất tốt, nhưng hiện tại S23 Ultra sẽ có những tính năng tốt hơn và hữu dụng hơn đối với người dùng. Nhưng cũng không thể phủ nhận những nâng cấp cực lớn của iPhone 15 series, vì cũng phải có lý do nó luôn là chiếc điện thoại được mọi người săn đón. Bạn thấy chiếc điện thoại nào mới là chiếc máy tốt nhất của năm 2023? Hãy cho mình biết ý kiến của các bạn ở bên dưới comment nhé! Và mọi người đang quan tâm tới iPhone 15 series, đừng quên đăng ký nhận thông tin ngay tại Clickbuy để có thể nhận máy sớm nhất với giá tốt nhất, cũng như ưu đãi lên đến 6 triệu đồng như tặng gói bảo hành rơi vỡ vào nước độc quyền của Clickbuy, bảo hành 1 đổi 1 máy mới trong vòng 12 tháng, trợ giá thu cũ lên đến 1,5 triệu đồng, tặng sạc 20W chính hãng của Apple, giảm 500.000 và tặng phiếu mua hàng 1,5 triệu đồng khi mua các sản phẩm Apple khác. Đường link mình sẽ để ở bên dưới nhé. Và đó cũng là kết thúc điểm tin. Đừng quên hãy like và subscribe kênh để cập nhật thêm những thông tin công nghệ mới nhất nhé. Bye!